chào tất cả các bạn nha. Thì quay lại với kênh YouTube của mình. Thì hôm nay mình có một cái sản phẩm muốn review cho các bạn. Mình nghĩ nó rất thích hợp với mình, còn hơn cả người cũ. Đây là cái bàn phím sử dụng cho máy tính laptop. Thì trước đó mình có sử dụng một cái bàn phím và con chuột để trong quá trình làm việc của mình mình sử dụng nó, thì mình cảm nhận khá là bất tiện. Từ đem đi cho đến mà sử dụng tại nhà nó cũng bất tiện nữa. Để mình lấy nó cho bạn coi. Có phải mọi người hay sử dụng những con chuột như thế này, đúng không? Chuột gaming hàng giòn, hàng cùi thôi, chỉ 200.000 nhưng xài rất tốt nha. Bàn phím bàn phím giả cơ, bấm bắt đầu lọc cọc là chạch, làm gì nhức đầu rồi mà gõ bằng bảng như nhiều mà lọc cọc là chạch như thế này thì khác gì mà người yêu đá không? Nhức đầu cái lộn cũng nhầm. Người yêu mà càng ngàn không khác một chút nào, bất tiện thực sự. Chim nữa nè, dây nè, dài như vậy cuột lại nè, rồi thử cho bỏ vô cặp đó. Nó dài như thế này rồi bạn bỏ vô đi có được không? Bạn cảm thấy là bạn có siết cái cặp lại được không? Đâu có được, bất tiện, cực kỳ bất tiện. Thì mình có tìm hiểu qua một số các bàn phím không dây, rồi mình có lựa được cái em này ngon nuột lắm, 3 dòng đầy đặn, đúng không? 3 dòng, 1 dòng, 2 dòng, 3 dòng, có hạt khuyến mãi nè. Thì trên hình ảnh bao bì ngoài mình thấy là nó có một bàn phím, một con chuột dành quấy nữa, và một cái bệ kê tay, đúng không? Thì hình ảnh sau hàng y như vậy, đẹp trai hơn rõ ràng. Thì mình sẽ không có quay cái lúc mình unbox ra, tại vì mình đã xài sử dụng rồi, thì review mà sử dụng thì mới biết nó như thế nào, đúng không? Mình thích nó, mình thích cái sản phẩm này, mình mới lên review chia sẻ cho mọi người biết. Thì cái mức giá dao động của cái sản phẩm này, còn như quay cam trước nó bị ngược. Ôi gán đọc nha mấy má. Full đúng rồi, full battle. Đây hình báo đớn, báo đớn, báo thanh niên. Sản phẩm này là mình mua tại cửa hàng, thì theo những cửa hàng khác mình không biết, hoặc là các bạn đặt ở đâu mình cũng không có rõ, nhưng mà mức giá dao động là tầm 320.000 đến 380.000, đụng mức giá 400 là mức giá mắc nhất rồi. Bây giờ mình có lướt qua một số cái cửa hàng đó, mình thấy vậy, mình nói vậy thôi chứ không có chém gió, hùng cái gì chém gió, đúng không? Thì khui hàng thôi, vào review liền. Và đây mình đã bóc tem em nó ra mọi người ơi, chính xác nó là lần đầu của em nó được bóc tem. Thì chúng ta có một chuột và một phím, bàn phím có đi đầy đủ tất cả các phím số chữ, nhưng không có bàn phím số rồi vẫn được. Bàn phím số ở dính liền bên này nha. Cái gì cũng vậy, dài quá cũng không tốt, ngắn thôi, tiết kiệm được khoảng không gian diện tích chứ không phải là gì đâu. Chuột thì chuột silent, khá là im tai nha, lúc bấm vào cũng êm mà không nghe tiếng động, rất là êm luôn, không nghe tiếng động. Nhất là ban đêm sử dụng, nếu có người thân ngủ bên cạnh á, mà mình lỡ mình bấm tạch đi đó, rất khó chịu, đúng không? Kể cả bàn phím luôn này. Bàn phím là bàn phím silent, không nghe hết, không như phím lúc nãy nha.
lúc nãy là bấm chạch lên keng á. Tuyệt vời. Bàn phím ngon, chuột ngon, nhưng cục pin mất nết. Biết tại sao không? Pin chuột thì thế này, bự, pin loại bự, pin nhỏ loại bự, nhưng cục pin bàn phím lại là pin loại nhỏ. Mấy nó cày thế, buồn ý pin rồi, phải chạy ra vừa tìm gì nữa. Nóng cái mình đi, trời không nóng mà tôi nóng. Rồi tiếp theo là về cái kết cấu á, thì nút này là nút nhựa, nút bàn phím đều là mũ cứng á, nhưng mà người ta thiết kế ở các phím có cái độ lõm nhất định, kê ngón tay vào và ấn xuống, mình cảm giác rất là ôm vào đầu ngón tay, êm lắm, cực kỳ. Để sử dụng cho các công việc văn phòng, đánh văn bản, soạn giáo án, edit video, chỉnh sửa hình ảnh. Nó hỗ trợ cho bạn cảm giác thoải mái nhất trong quá trình làm việc. Thì thoải mái ở bàn phím là một chuyện, và chúng ta có hai phụ kiện đi kèm cũng thoải mái như cách làm một chuyện đó. Cái chuyện đó là chuyện đánh máy đấy, thì mình sẽ khui ra luôn. Mọi người thấy, để hai thứ này qua bên đi. Thì phụ kiện đi kèm gồm những cái gì? Này là của mình nha, tại vì mình không có lôi cái kia ra, mình xài cái tấm bự này rồi, cái tấm lọc chuột bự rồi, không có lôi của cái sản phẩm ra. Quay cam trước thì chữ xuôi, quay cam trước chữ ngược, quay cam sau chữ xuôi. Em nó có tên là Wireless Desktop, mình không biết đúng không, nhưng mà hiệu thì là Fabato nè, Fobato nè, LK586. Báo đời, báo đốm, báo thanh niên. Ui da, khó ra nhỉ. Ngồi lên hơi khó. Ra rồi. Bây giờ hơi thất vọng xíu là mình không có quay unbox. Khui ra trước đó rồi, sử dụng review mà thì sẽ hướng dẫn sử dụng phiếu hướng dẫn sử dụng. Kéo ghế vào, toàn là tiếng Trung Quốc, hàng của chị Na. Bảo hành thì của cửa hàng chứ không có gửi qua tới Trung Quốc nha mọi người. Phiếu bảo hành. Bỏ đi. Mệt. Đây, cái CD giờ để cây tay bằng mút mềm, đi kèm đó là lót chuột loại bự, nhưng mà không bự bằng cái lót chuột mình đang sử dụng nha. Lót chuột mình đang sử dụng nó là loại full nhất rồi, mình trải ra luôn. Bậy bạ, đúng là không được. Chị nữ vào. Đây rồi, một màu vàng, màu vàng của sự sống. Đúng không ta? Màu vàng màu sống, sự sống nhỉ? Hơi cong này, rồi mình chưa có sử dụng lần nào á. 1 2 3. Tên như thế này đấy, các bạn gõ văn bản. Tuyệt vời không? Quá tuyệt vời, ôi nó im. Thì mình nghĩ là để như vậy cái lót chuột nó cũng phải là quá lớn. Đây để mình phóng ra mọi người coi. Nó lót chuột cũng không quá là lớn, nó chỉ tầm cái khoảng như thế này thôi, cũng gọi là ok, tại vì nó bao hàm được cái bàn phím chuột và cả cái này nè, cái bệ kê tay này của mình.
thì coi như là cho sạch sẽ, thuận con mắt, vừa con mắt thì nhà sạch thì mát, bát sạch thì ngon cơm, đúng không nào? Ok, thì như ban đầu mình cũng đã nói rồi, mức giá dao động nó khá là hợp lý, phù hợp với tất cả các bạn sinh viên. Thay vì các bạn bỏ 300.000 để đi mua một con gà thì bạn sử dụng 300.000 bạn mua một cái bàn phím, mức giá dao động lên gần 400. Tuyệt vời, tiện lợi, thoải mái, tiết kiệm. Mình không có bia cho một cái mặt hàng sản phẩm nào hết nha, quan trọng là điều đó đó. Tại vì mình thích thì mình mua, mình xài, mình thấy nó tốt thì mình review, giới thiệu mọi người để tránh mọi người mua lầm cái sản phẩm tào lao. Thì cảm ơn mọi người đã theo dõi đến cuối video. Còn mình sẽ có nhiều sản phẩm khác để review cho mọi người cảm nhận bản thân cá nhân của mình không làm công nghiệp đâu, mình làm theo khả năng của mình, đúng không mọi người ơi? Trời ơi, dăm 3 cái đồng tiền quảng cáo, có cho mình cũng nhận, có cho mình cũng không nhận. Rồi, cảm ơn mọi người đã lắng nghe chia sẻ của mình. Chúc mọi người có ngày làm việc thiệt là thuận lợi và có một ngày vui vẻ. Tạm biệt mọi người.